Chúng ta vẫn thường gọi Trung Quốc là công xưởng của thế giới. Điều này đã đúng nhưng hiện tại đang thay đổi và tương lai sẽ không đúng. Tại sao Trung Quốc không còn muốn bị gọi là công xưởng của thế giới? Và quan trọng hơn, nếu không phải là công xưởng thì Trung Quốc đang trở thành cái gì của thế giới? Các bạn hãy thử nhìn quanh nhà mình mà xem. Cái điện thoại bạn đang cầm, đôi giày bạn đang đi, cái chổi quét nhà bạn đang dùng, thậm chí là cái bát, cái đũa, thậm chí là cái bóng đèn ở trong phòng. Rất có thể đâu đó có dòng chữ Made in China hoặc được sản xuất ở Trung Quốc. Trong hàng chục năm qua, Trung Quốc đã sản xuất gần như mọi thứ mà thế giới cần, từ cây kim sợi chỉ cho đến những thứ lớn hơn. Nào là đồ chơi trẻ em vài nghìn rẻ cũng có, chiếc iPhone cả chục triệu họ cũng làm được. Họ được mệnh danh là công xưởng của thế giới, nơi mà cả hành tinh đã gửi đơn đặt hàng để nước này sản xuất. Nhưng giờ đây, chính Trung Quốc lại khẳng định họ không muốn bị gọi là công xưởng của thế giới nữa. Tại sao? Tại sao một danh hiệu từng là niềm tự hào bây giờ lại khiến họ khó chịu? Và nếu không làm công xưởng thì Trung Quốc đang mơ trở thành gì? Một siêu cường công nghệ, một nhà lãnh đạo toàn cầu hay là một thứ gì đó hoàn toàn khác? Trước tiên hãy cùng xem giai đoạn nào mà Trung Quốc được gọi là công xưởng của thế giới. Vào những năm 1970, 1980, Trung Quốc bắt đầu mở cửa kinh tế dưới sự lãnh đạo của ông Đặng Tiểu Bình. Trước đó nước này khá là khép kín, kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp và những ngành công nghiệp nặng do nhà nước quản lý. Nhưng rồi họ quyết định thay đổi. Họ mở cửa, họ mời gọi các công ty nước ngoài đến đây để đầu tư, xây nhà máy. Với dân số hơn 1 tỷ người, nguồn lao động dồi dào và chi phí nhân công rẻ hơn rất nhiều so với Âu Mỹ hay như là Nhật Bản, Trung Quốc đã nhanh chóng trở thành một điểm đến lý tưởng cho các công ty. Vào thời điểm đó, lương công nhân Trung Quốc chỉ bằng khoảng 1/20 so với lương công nhân ở Mỹ. Các tập đoàn lớn như là Apple, Nike, Sony hay thậm chí các thương hiệu đồ chơi, quần áo bình dân, thậm chí là no name đều đổ xô đến Trung Quốc. Một nhà máy ở Thâm Quyến có thể sản xuất hàng triệu đôi giày trong vài tuần hay lắp ráp cả nghìn iPhone mỗi ngày. Những thành phố như là Thâm Quyến, Quảng Châu, Đông Hoàn trở thành những trung tâm sản xuất khổng lồ. Kết quả, từ năm 2006, tức là cách đây đã rất xa rồi, Trung Quốc đã chính thức vượt Mỹ để trở thành nước xuất khẩu nhiều nhất trên thế giới. Vài năm sau đó, năm 2013, họ chiếm tới 17% tổng giá trị xuất khẩu toàn cầu, một con số khủng khiếp. Nhưng danh hiệu công xưởng thế giới không chỉ có màu hồng, không chỉ có niềm tự hào, nó cũng đi kèm với những cái giá đắt đỏ. Nếu bây giờ mình bảo nhà bạn là công xưởng của cả phố thì bạn sẽ nghĩ đến điều gì? Phải chăng đó là những nhà máy khói bụi mịt mù? Công nhân thì phải làm việc cật lực mỗi ngày với mức lương thấp, hay là những sản phẩm giá rẻ nhưng đôi khi chất lượng lại không cao? Chính xác là cái danh xưng công xưởng thế giới khiến nhiều người nghĩ rằng Trung Quốc chỉ giỏi gia công, lắp ráp chứ không phải là nơi sáng tạo ra công nghệ hay thiết kế một cái gì đó đỉnh cao. Hơn nữa, nó còn gợi lên một hình ảnh rằng Trung Quốc chỉ đang làm thuê cho người khác, sản xuất theo những đơn đặt hàng của Mỹ, của châu Âu, của Nhật Bản, của những nước phát triển hơn. Điều này rõ ràng là không phù hợp với tham vọng hiện nay của Trung Quốc. Qua cái giai đoạn đó rồi, Trung Quốc giờ đây không chỉ muốn là những người thợ lắp ráp nữa. Họ muốn là người vẽ bản thiết kế, họ muốn là người đặt ra luật chơi và họ muốn dẫn đầu thế giới. Có lẽ bạn còn nhớ những scandal về đồ chơi của Trung Quốc chứa những chất độc hại hay là những sản phẩm nhái kém chất lượng từng tràn lan, tràn ngập trên thị trường. Dù không phải tất cả hàng hóa Trung Quốc đều như vậy, nhưng hình ảnh này đã in sâu vào tâm trí của rất nhiều người, nhất là người Việt Nam đầu những năm 2000. Trung Quốc cũng không muốn bị gắn vào những hình ảnh đó nữa. Họ muốn được công nhận là nơi sản xuất những sản phẩm chất lượng cao, từ điện thoại thông minh như là Huawei, xe điện BYD đến các công nghệ tiên tiến như là 5G hay là trí tuệ nhân tạo. Gọi họ là công xưởng, giống như nói họ chỉ biết làm hàng loạt mà không có sự sáng tạo. Điều này một lần nữa lại khiến họ không vui. Giờ thì Trung Quốc đang dần không còn là công xưởng. Chưa nói đến tham vọng của họ vội, hãy nói về sự hấp dẫn của họ không còn như xưa nữa trong mắt các nhà đầu tư. Ngày xưa, giá lao động ở Trung Quốc rất rẻ, nhưng giờ thì sao? Mức lương tối thiểu ở Trung Quốc ước tính đã tăng khoảng 80% trong vòng một thập kỷ trở lại đây. Điều này khiến các công ty nước ngoài bắt đầu chuyển nhà máy sang các nước khác. Ví dụ, Apple đã mở nhà máy tại Việt Nam và Ấn Độ. Nike cũng chuyển một phần sản xuất sang Indonesia. Trung Quốc nhận ra rằng nếu cứ mãi dựa vào lao động giá rẻ, họ sẽ mất lợi thế cạnh tranh. Vậy nên họ quyết định phải chuyển hướng sang những ngành công nghiệp có giá trị cao hơn. Trung Quốc không chỉ muốn sản xuất mà còn muốn sáng tạo. Họ đặt ra những kế hoạch lớn và đầy tham vọng. Ví dụ như là kế hoạch mang tên Made in China vào năm 2025. Với mục tiêu dẫn đầu thế giới trong 10 ngành công nghiệp chiến lược, từ robot, AI cho đến hàng không vũ trụ.
Họ không muốn chỉ lắp ráp iPhone cho Apple nữa, mà muốn tạo ra những thương hiệu và những công nghệ cạnh tranh với Apple. Vậy nếu không còn là công xưởng thế giới, Trung Quốc đã hướng đến điều gì? Câu trả lời là họ đang xây dựng một Trung Quốc mới với 4 vai trò chính. 1 là cường quốc công nghệ, 2 là nhà vô địch năng lượng sạch, 3 là trung tâm kinh tế nội địa và 4 là cường quốc toàn cầu với sức mạnh mềm. Hãy nói về cường quốc công nghệ. Điều này thì những sản phẩm, nếu là bạn dùng hàng Trung Quốc, hàng điện tử Trung Quốc thì bạn sẽ cảm nhận rất rõ. Nếu bạn nghĩ Trung Quốc chỉ biết sản xuất hàng giá rẻ thì có lẽ cũng nên nghĩ lại một chút. Họ đang đầu tư hàng trăm tỷ đô vào những lĩnh vực như là trí tuệ nhân tạo, chất bán dẫn, robot hay là công nghệ không gian. Họ muốn trở thành một nơi được gọi là thung lũng Silicon của châu Á và có khi là của cả thế giới cũng nên. Bạn có biết đến DJI? Nếu mà bạn hay quay phim hoặc là sử dụng drone thì chắc chắn là bạn biết đến hãng này. Đây là công ty của Trung Quốc, họ kiểm soát đến 70% thị trường drone toàn cầu. Hay là Huawei, dù bị Mỹ trừng phạt thì đây vẫn là một trong những công ty dẫn đầu về công nghệ 5G. Dù bị Mỹ đưa vào danh sách đen, Huawei luôn là công ty đi đầu về lĩnh vực này với hơn 4.000 bằng sáng chế liên quan đến 5G. Hay là như Tencent, công ty đứng sau WeChat, một siêu ứng dụng. Trước đây cũng đã từng xuất hiện tại Việt Nam rồi, lấy OTP bằng số điện thoại của Việt Nam luôn. Nhưng mà bây giờ hình như là phải đăng ký số của Trung Quốc. Đây là một siêu ứng dụng mà bạn có thể dùng để nhắn tin, thanh toán hóa đơn, gọi taxi, thậm chí là đặt lịch bác sĩ. WeChat có tới hơn 1,2 tỷ người dùng hàng tháng, vượt xa những ứng dụng như là WhatsApp hay là Facebook Messenger. Trung Quốc cũng đang nằm trong top đầu của AI. Họ đã ứng dụng AI vào mọi thứ, nhận diện khuôn mặt, xe tự lái, hệ thống thương mại điện tử thông minh. Nói AI ở đây không chỉ là một vài cái AI mà bạn dùng ở trên máy tính của mình, mà quan trọng họ ứng dụng vào chính những sản phẩm của họ. Thành phố Thâm Quyến bây giờ không chỉ là nơi sản xuất iPhone mà còn là một trung tâm khởi nghiệp công nghệ với hơn 14.000 công ty công nghệ cao. Họ cũng đặt mục tiêu tự chủ trong ngành bán dẫn. Bán dẫn là thứ mà thế giới đang thiếu hụt nghiêm trọng. Hiện tại thì họ đã sản xuất được khoảng 15% chip trên toàn cầu, nhưng họ muốn con số này lên đến 70% vào năm 2030. Dù bị Mỹ và các nước phương Tây hạn chế tiếp cận công nghệ tiên tiến, Trung Quốc vẫn đang đầu tư mạnh vào nghiên cứu nội địa với những công ty của họ, ví dụ như là SMIC đang dẫn đầu. Tiếp nữa, họ đang dẫn đầu thế giới trong lĩnh vực năng lượng sạch, năng lượng tái tạo, đặc biệt là pin mặt trời, xe điện và pin lithium-ion. Họ đã sản xuất tới 80% pin mặt trời toàn cầu và kiểm soát 60% chuỗi cung ứng pin lithium-ion, thứ không thể thiếu trong xe điện và những chiếc điện thoại thông minh mà bạn đang dùng. Hãy nhìn vào BYD. BYD là một công ty xe điện của Trung Quốc. Họ cũng đang bắt đầu làm quen với người dùng Việt Nam. Năm 2024, BYD bán được hơn 3 triệu xe điện, chiếm gần 1/5 thị trường trên toàn thế giới. Không chỉ bán ở Trung Quốc, xuất sang châu Âu, Úc, Đông Nam Á. Và một trong những chiến lược lớn nhất của Trung Quốc là giảm phụ thuộc vào xuất khẩu và phát triển thị trường nội địa. Với 1,4 tỷ dân, họ có một thị trường tiêu thụ khổng lồ, lớn hơn cả Mỹ và châu Âu cộng lại. Họ gọi đây là chiến lược vòng tuần hoàn khép kín. Vừa thúc đẩy tiêu dùng trong nước, vừa thu hút các chuỗi giá trị toàn cầu vào tầm ảnh hưởng của mình. Và để mà phục vụ thị trường nội địa thì họ làm gì? Họ có hệ thống đường sắt cao tốc dài nhất trên thế giới, hơn 40.000 km, đủ để chạy một vòng quanh thế giới. Điều này giúp kết nối các thành phố, thúc đẩy thương mại và du lịch tại chính Trung Quốc. Cuối cùng, họ muốn khẳng định mình là một cường quốc toàn cầu với sức mạnh không chỉ về kinh tế mà còn về văn hóa và chính trị. Họ đang đẩy mạnh sức mạnh mềm thông qua những sáng kiến như là vành đai con đường, đầu tư hàng trăm tỷ đô vào cơ sở hạ tầng ở hơn 100 quốc gia, cảng biển, Pakistan rồi đến những con đường cao tốc ở châu Phi, vân vân và vân vân. Câu hỏi lớn được đặt ra, nếu mà Trung Quốc không muốn làm công xưởng nữa thì ai sẽ thay thế? Nhiều người đang nhắc đến Việt Nam, Ấn Độ, Bangladesh, Indonesia. Điểm chung là chúng ta đều là những quốc gia đông dân. Trong 10 năm qua thì Việt Nam đã trở thành điểm đến hấp dẫn cho những công ty muốn rời Trung Quốc. Những công ty lớn trên thế giới đều đang đầu tư mạnh vào nước ta. Nhưng liệu Việt Nam hay những nước khác có thể thay thế hoàn toàn Trung Quốc hay không? Câu trả lời là có lẽ hơi khó. Bởi vì Trung Quốc có một hệ sinh thái công nghiệp hoàn chỉnh mà không nước nào sánh được. Họ có những cảng biển lớn nhất thế giới. Họ có hệ thống đường cao tốc và đường sắt hiện đại cùng lực lượng lao động có tay nghề cao. Và hơn thế nữa, họ có đủ các loại nguyên liệu không phải nhập ở đâu cả. Gần như là thế. Hơn nữa, dân số Việt Nam là 100 triệu người so với dân số Trung Quốc hơn 1,4 tỷ người thì cũng hơi khó để so sánh và có lẽ là chúng ta chưa thể thay thế họ trong ngắn hạn. Ngay cả Ấn Độ với dân số hơn 1,4 tỷ người lớn hơn cả dân số Trung Quốc thì Ấn Độ cũng có những điểm mà họ vẫn chưa thể thay thế hoàn toàn ở Trung Quốc. Bạn nghĩ sao về sự chuyển mình này? Liệu Trung Quốc có thể đạt được giấc mơ trở thành một siêu cường công nghệ hay danh hiệu công xưởng thế giới vẫn sẽ đeo bám họ? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.